Xin kính chào quý vị. Tháng 6, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam vẫn duy trì được đà tăng trưởng. Giá trị xuất khẩu cá ngừ trong tháng này đạt hơn 85 triệu đô, tăng 32% so với cùng kỳ năm 2023. Tính lũy kế 6 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu đạt gần 472 triệu đô, tăng 23%. Tại các thị trường, thì xuất khẩu cá ngừ sang thị trường chính như Mỹ, EU hay Israel vẫn tiếp tục tăng trưởng trong tháng 6, lần lượt là 18%, 56% và 50%. Đáng chú ý tại khối thị trường EU, xuất khẩu cá ngừ sang Italy và Hà Lan đang tăng phi mã ở mức 3 con số, trong khi xuất khẩu sang Đức lại giảm. Cùng với đó thì xuất khẩu cá ngừ sang Nga cũng đang tăng phi mã ở mức 3 con số trong tháng 6 này. Với sự tăng trưởng cao liên tục từ đầu năm, thì Nga đang trở thành một trong 5 thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam trong 6 tháng đầu năm nay. Trái với xu hướng xuất khẩu sang 3 thị trường kể trên, thì xuất khẩu sang khối thị trường các nước tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP, giảm trong tháng 6. Giá trị xuất khẩu trong khối thị trường này trong tháng này chỉ đạt gần 9 triệu đô, giảm 12%. Hiện tại thì nhu cầu của các thị trường đang tăng vì để chuẩn bị cho dịp lễ cuối năm, và đây sẽ là cơ hội cho các doanh nghiệp gia tăng xuất khẩu. Tuy nhiên thì theo các doanh nghiệp, xu hướng tăng trưởng xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường kể trên đang khó có thể duy trì được. Nguyên nhân là do Chính phủ đã ban hành Nghị định 37/2014 về sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 26 năm 2019 của Chính phủ, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thủy sản có hiệu lực và đang là vấn đề. Đó là kích cỡ tối thiểu của cá ngừ vằn được phép khai thác hiện nay, quy định trong Nghị định 37 là 0,5 m, tương đương với trọng lượng từ 5 kg đến 7 kg. Tuy nhiên, sản lượng cá ngừ đạt được kích cỡ này thực tế rất thấp. Theo đó, thì Nghị định 37 đã có hiệu lực thì tất cả các cảng cá không dám xác nhận nguyên liệu đối với cá ngừ vằn nhỏ hơn có kích cỡ khai thác này. Và điều này sẽ khiến cho nguồn cung cá ngừ vằn trong nước giảm. Đồng nghĩa với đó, thì doanh nghiệp sẽ không có nguồn cá ngừ nguyên liệu có xuất xứ thuần túy để đáp ứng các lô hàng xuất khẩu. Hiện tại thì xuất khẩu vẫn tăng là do lượng cá ngừ nguyên liệu dự trữ tại các doanh nghiệp đã được cấp giấy xác nhận vẫn còn. Tuy nhiên thì lượng nguyên liệu dự trữ này đang cạn dần và doanh nghiệp sẽ phải gia tăng nhập khẩu từ các nguồn cung bên ngoài nước. Và việc sử dụng các nguồn nguyên liệu nhập khẩu đã khiến cho các lô hàng của Việt Nam không được hưởng ưu đãi thuế quan theo thỏa thuận trong các hiệp định FTA. Do đó, nếu Việt Nam không nhanh chóng tháo gỡ vướng mắc khó khăn này cho doanh nghiệp, thì chẳng mấy chốc chúng ta sẽ bị mất thị trường xuất khẩu. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.